chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay, chuyên sâu cho các bạn. Thì tiếp tục hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn một bàn tay của một anh. Thì anh ấy sinh năm 1972 và năm nay anh ấy 51 tuổi dương ha. Đầu tiên là vừa nhìn vào hai cái bàn tay của anh, đây là bàn tay trái và còn đây là cái bàn tay phải, thì chúng ta sẽ thấy được thứ nhất là cái sự nhăn nheo không có bằng phẳng ở cả bàn tay phải và bàn tay trái. Thì về cái tướng tay mà đập vô mắt đầu tiên thì mình cũng có thể là nhận xét được là thứ nhất là anh ấy cũng là ở trong cuộc đời trải qua khá là nhiều những cái khó khăn, vất vả, thậm chí là đã có những cái lần thất bại ha. Nhưng những cái khó khăn thất bại đấy thì mình tin rằng là chỉ để tôi luyện bản thân thôi. Thì xét vào chi tiết cái tướng tay của anh ấy, thì đầu tiên anh ấy có lòng bàn tay hình vuông ha. Đây. Đó. Thì thể hiện ở đây cái sự lạc quan, thích hoạt động, không chịu ngồi yên hay ra khỏi nhà, hành động theo bản năng và làm theo những gì mà bản thân anh cho là đúng. Khá là chăm chỉ, thích làm việc, đầu các ngón tay hình nón. Đây. Đó. Thì chủ tự tin, giàu lòng thông cảm, sẵn lòng giúp đỡ người khác. Tâm hồn thì tinh tế, tính cách thì nhẹ nhàng, dễ được nhiều người yêu quý. Ngón tay cái to. Đây ha. Đó, là người có can đảm, có ý chí, có nghị lực và sống rất là lý trí. Tuy nhiên cái ngón cái này nó cũng chưa có đạt đủ cái độ dài tiêu chuẩn thì chủ đôi lúc cái ý chí cũng yếu và dễ xử sự theo cảm tính. Ngón trỏ nghiêng hẳn này. Đây. Mình đã so cả hai tay của anh đây ha. Đây, ngón trỏ đều có một cái độ nghiêng hết. Thì nó sẽ thể hiện rằng cái lập trường của bản thân anh nó chưa được vững vàng, bị lung lay, thiếu định kiến nha. Ví dụ như là khi mà anh quyết định một việc gì đó mà có người này nói ra nói vô thì anh cũng dễ mà thay đổi cái quyết định của bản thân mình. Ngón trỏ ngắn hơn tiêu chuẩn luôn ha. Đây. Đó, thì nó cũng sẽ thể hiện là cái năng lực lãnh đạo của anh nó chưa có được tốt, đôi khi sẽ thiếu đi cái phần tự tin. Ngón áp út dài hơn ngón trỏ. Đây. Đó, thì là người sống thiên về nội tâm, đôi khi thích ở một mình, muốn có một cuộc sống ổn định, tràn ngập yêu thương. Trong tình yêu thì lãng mạn, dịu dàng, không thường bộc lộ cảm xúc. Khi đã yêu ai thì yêu rất là say đắm, suy nghĩ chín chắn hơn người đồng trang lứa. Tuy nhiên khá là bảo thủ, không thích bị trói buộc, luôn muốn có một khoảng trời riêng dù đã kết hôn. Ngón út đủ độ dài tiêu chuẩn ha. Đó, thì thể hiện cái lời ăn tiếng nói trong giao tiếp của anh khá là tốt. Đó. Khe ngón tay khít thì cũng cho thấy cái sự cẩn thận, tỉ mỉ, hành sự bảo thủ, cần kiệm, thực tế, không tùy tiện dùng tiền nha. Thì tiếp đến là mình xét về cái sức khỏe cũng như cái gia đạo của anh ấy. Thì ở đây anh có cái đường sinh đạo này, nó bị nhòe nha. Đây. Mình sẽ mở cái hình kia thì sẽ dễ xem hơn nhé. Đây. Đấy. Rồi. Đây cái đường sinh đạo của anh đây này. Cái đoạn đầu của anh ấy này thì nó có hai đường này. Xong rồi nó khá là nhòe. Dưới đuôi thì nó có những cái đường hướng xuống như vậy. Đó. Thì đường sinh đẹo mà nhòe bản to, gò kim tinh đây này. Đấy. Nó lại
thấp lõm và bị cắt phá nhiều thì nó cũng cái thể hiện là cái sức khỏe và cái thể chất bên trong nó không được tốt, tiềm ẩn những cái dấu hiệu bệnh ở trong cơ thể ha. Đó, thì ở đây thì anh nên chú ý giúp em các dấu hiệu. Thứ nhất là vấn đề liên quan đến dạ dày, gan ha. Dạ dày này, gan này, có cái đường gan đạo này. Đó, đường ruột, tiết niệu ha. Đây, những cái bị cắt xuống này, xong bắt đầu nó nhòe nhòe này. Vấn đề liên quan đến đường ruột mãn tính ạ. Đó, cái bàn chỉ. Ngoài ra còn có tiết niệu bàng quang. Đây ha. Tiết niệu, thận, bàng quang, các vấn đề liên quan đến xương khớp này. Cái hình này mà nó hình thành thì nó còn nói là có dấu hiệu bị viêm nữa nha. Anh này anh cố gắng đi kiểm tra sức khỏe thật nhiều nha. Đó, những cái hình hoa văn mà nó đóng như vậy nè. Mà cái này là nó ở dưới cái vùng xương khớp thắt lưng á. Đó. Đây. Ngoài ra thì chú ý thêm giúp em là những cái vấn đề như là tắc mạch máu não này, dễ gây nên các chứng huyết áp, mệt mỏi, rồi là mỡ máu nữa nha. Tại vì ở trên cái đây, tay của anh đóng khá là nhiều những cái vân hình tam giác, rồi những cái vân hình thoi ha. Ở trên tất cả những cái chỗ này này, đó, trên cái ngón cái á. Đây, đây nó cũng khá là nhiều những cái đường tam giác này. Đó, chú ý giùm em nha. Huyết áp này. Ở đây đường sinh đạo chia hai nhánh ở cái giai đoạn đầu này. Đây, lúc mình có vẽ ha. Đây này. Đấy, thì nó cũng sẽ nói lên rằng là cái giai đoạn bắt đầu thì thời thơ ấu anh xuất thân trong một cái gia đình nó không mấy khá giả, thua kém bạn bè đồng trang lứa, hoặc là tuổi thơ có chuyện buồn lo lắng. Nên là cái tư tưởng anh sớm chín chắn và trưởng thành ha. Ở đây anh có rất là nhiều những cái đường chỉ chằng chịt, nhưng là mình có nói đó, thì nó cũng sẽ thể hiện những cái sự vất vả lo toan của bản thân. Hơn thế nữa, ở đây cái gò hỏa tinh của anh, đây. Đây cái gò hỏa tinh này. Đó, nó bị cắt phá rất là nhiều luôn. Phải nói là cắt phá chằng chịt ở trong đây nha. Đó. Gò hỏa tinh mà nó bị cắt phá chằng chịt vậy thì nó cũng sẽ thể hiện rằng anh sẽ dễ bị những cái tai nạn mà nó sẽ ảnh hưởng đến thân thể. Ngoài ra ở đây nó còn thể hiện là cái tính của anh khá cương trực và thẳng thắn. Các nạn và những cái trở ngại và những cái khó khăn mà anh phải trải qua ở trong đời là nó sẽ vào các năm là 13, 18, 19, 21, 23, 25, 26, 29,
32. Hầu hết những cái nạn mà trước năm 32 tuổi này mà nó phát ra từ cái gò hỏa tinh này nè, đều là do cái bản tính của mình mà ra, hoặc là cũng có một phần là nó sẽ bất đồng quan điểm với gia đình ha, hoặc là bị tiểu nhân hãm hại. Đây này. Đó. Tiếp đó là những cái nạn về năm 36, 41, 44, 48, 54, 55 ha. Đó. Và về sau này bắt đầu từ những cái giai đoạn mà mình có vẽ lúc nãy, từ 59 cho đến 60 thì bắt đầu là cái đường sinh đạo của anh này nó xuất hiện những cái rất là nhiều những cái đường tua rua, đường khổ lụy nhá. Đó. Thì nó cũng sẽ thể hiện rằng cái sức khỏe của bản thân anh sẽ đi xuống khá là nhiều, và nó sẽ dẫn đến là hao tiền tốn của. Ngoài ra ở đây là em thấy là đây anh có một cái gọi là con thuyền bát nhã nha. Đây. Đó. Thì người có con thuyền bát nhã thì người ta sẽ thể hiện ra được là cái sự thương người, tâm tính lương thiện. Lại ở đây anh lại có khá là nhiều những cái đường vân âm đức này. Đấy. Đó, đó. Đường vân âm đức này sẽ bảo hộ cho anh khá là nhiều để trải qua những cái nạn mà từ lúc còn thuở thơ ấu cho đến những cái hậu vận về sau. Nên cho dù anh có gặp những cái nạn nào ở trong đời thì cũng đều được cái sự bảo hộ này vượt qua. Tuy nhiên cái gò kim tinh thấp lõm không bằng phẳng thì nó cũng sẽ thể hiện được rằng cái gia đạo của anh nó không có được êm ấm, khiến anh buồn phiền lo lắng ha. Đây này, đây là cái gò kim tinh này. Đó. Đấy. Ở đây ngón giữa và ngón trỏ kề vào nhau. Đấy, đây. Thì nó sẽ thể hiện rằng anh nhận được nhiều cái sự yêu thương, quan tâm từ bên gia đình ruột thịt. Tuy nhiên ở đây này, ở đây là cái gò thái âm. Trong phương Đông thì sẽ gọi là cung càn, mà cung càn này đại diện cho người ba thân sinh. Mà đây thứ nhất là cái đường chí đạo của anh đây, nó kéo rất là dài. Nếu mà nhìn kỹ nha, nhìn kỹ này, cái đường này của anh này, đường chí đạo của anh nó sẽ kéo dài đến đây thôi. Cái đường này không phải nha. Đó, cái đường này thì không phải là cái đường chí đạo nha. Đó, cái đường này không phải là đường chí đạo nha. Đó. Cung càn mà bị nhiều đường cắt phá, sau đó còn bị cái đường kết thúc của đường chí đạo này này mà nó có xu hướng mà đưa xuống cung càn nhiều quá, thì nó sẽ thể hiện rằng cái quan hệ giữa anh và người ba thân sinh nó không tốt, rất là dễ bất đồng quan điểm, hoặc là người ba thân sinh dễ mất sớm. Ngón áp út kề vào ngón giữa đây. Đấy. Thì thể hiện anh với cái người bạn đời cũng luôn yêu thương và hướng về nhau, cùng ở bên nhau trong mọi hoàn cảnh. Đáng tiếc thì ngón này nó lại cong vòng lên nhá. Đây này. Nó cong theo cái kiểu là cái đầu này đưa lên xong rồi nó bị đưa xuống này, cái bụng nó đưa lên này. Đấy, nhìn cái bàn tay mé bên phải của anh ấy cũng vậy đây. Tại vì ngón áp út là nó sẽ đại diện cho vợ nhá, cho người vợ, đại diện cho thê thiếp. Đấy, ngón này sẽ nhìn thấy rõ là cái sự đây. Đấy, cái ngón này mà nó cong quá thì nó cũng không có tốt nha. Đấy. Ngoài ra cung chấn chủ cho về thê thiếp cũng bị lõm, cắt phá liên tục, cũng cho thấy duyên phọng mỏng với cái người bạn đời. Đây là cái gò hỏa tinh này nè. Trong tướng pháp phương Đông thì ở đây người ta sẽ gọi là cung chấn nha, đại diện cho thê thiếp.
Cung càn là đại diện cho ba thân sinh. Ngoài ra ở đây cái gò kim tinh của anh khá thấp đây và hẹp. Ngón út thì nó lại không có kề vào với ngón áp út, chưa kể là cái ngón út này này, đấy, nó bị rất là nhiều những cái đường nó cắt phá như vậy á, thì nó cũng thể hiện là cái đường con cái của bản thân mình nó không có thuận, hoặc nếu có con đi chăng nữa thì nó cũng sẽ có khoảng cách với địa lý với anh. Ngoài ra thì ở đây nó còn thể hiện rằng dễ là hậu vận mình sẽ không có được nhờ con cái. Ở các giai đoạn 19, 20, 25, 26, 29, 30, 32, 33, 39, 38, 39, 44, 45 và 54, 55 thì rất là dễ xảy ra cái chuyện buồn ở trong gia đạo ha. Đó, thì mình lưu ý những cái vấn đề đó giúp em. Xét tiếp về sự nghiệp, công danh và cũng như là cái tài lộc. Thì ở đây anh có cái đường chí đạo đây, như mình nói lúc nãy rất là dài đây. Nó có xu hướng là nó từ bên trong đây. To lên cho dễ vẽ nha. Đấy, chỉ đến đây thôi nha. Ai xem mà để ý không kỹ là nghĩ là nó sẽ đi qua hết cả cái lòng bàn tay đó. Đó. Nhưng theo mình nghĩ thì đó không phải. Ở đây là cái đường đi xa thôi ha. Đường đi xa, đường xuất ngoại, đường du lịch. Mình vẽ lại nha. Thì mỗi người sẽ có một cái quan điểm xem khác nhau nha. Đối với mình thì cái đường tại vì cái đường chí đạo này của anh này, đây, đấy. Ngay đoạn này nó vẫn có cái khoảng cách đối với cái đường này, nên ở đây thì nên cái đường chí đạo của anh nó chỉ đến đây thôi nha, chứ không phải là nó kéo dài cắt qua đây. Đó, các bạn nào mà muốn tham khảo tử vi hợp tướng thì mình cũng phải để ý nha. Đó. Thì người mà có cái đường chí đạo rất là dài thì chủ thông minh, tư duy logic, linh hoạt, khéo léo. Tuy nhiên đoạn đầu đường chí đạo thì nó lại xuất phát từ bên trong đường sinh đạo, thì nó sẽ thể hiện là đôi khi anh thiếu cái chủ kiến, dễ bị chi phối ha. Nó cũng kết hợp với cái ngón trỏ của anh khá là nghiêng lúc nãy đó. Lập trường thì nó sẽ không có được vững vàng. Đường chí đạo mà quá dài thì nó cũng sẽ thể hiện khi anh làm việc gì thì anh suy nghĩ khá là lâu và muốn cái việc đó nó phải chu toàn, giống như là có cái tính quán triệt vậy ạ, không sợ gian khó và luôn nghiêm túc thực hiện. Đây là cái ưu điểm nhưng cũng là cái nhược điểm của bản thân anh. Nhiều khi cái sự việc mình suy nghĩ nó lâu quá, nó chu toàn quá thì thường nó cũng sẽ không đạt được cái sự thuận lợi như mong muốn ha. Đó, đường chí đạo kết thúc tại gò thái âm. Gò thái âm, tuy rằng gò thái âm nó bị cắt phá ha, nhưng mà nó lại nổi khá là cao này, nó tạo thành những cục luôn á. Đó. Thì thể hiện là anh có cái trí tưởng tượng phong phú, mơ mộng, kết hợp với cái dấu X ở trên minh đường nữa đây. Anh này nếu mà theo và nghiên cứu về vấn đề tâm linh hay học thuật thì nó cũng rất là ok nha. Đó. Nhưng mà người mà có con thuyền bát nhã thì nên tu tâm hướng Phật nhiều hơn ha. Thì nó kết hợp chung cái dấu X ở trên minh đường thì nó sẽ thể hiện cái vấn đề về tâm linh này. Anh sẽ có cái trực giác hơn người thường. Tuy nhiên cái người có dấu X ở trên minh đường thì người ta cũng sẽ nói lên là trong đời anh sẽ dễ có cái sự thất bại chủ về vật chất do cái sự tin người. Ngoài ra người có dấu X thì trong đời cũng phải trải qua ít nhất một lần là thập tử nhất sinh như may mắn thoát nạn. Tam giác ngược trên gò thổ tinh đây. Nè, người mà có những cái đường tam giác ngược này nè, xếp chồng lên nhau á. Đó. Đây, những cái tam giác này xếp chồng lên nhau. Đó. Thì thể hiện là anh sẽ dễ mơ những cái giấc mơ liên quan đến cái vấn đề tâm linh, kinh dị. Và ở đây dễ có căn làm thầy. Thầy ở đây thì cũng không phải nhất thiết là thầy tướng số đâu nha.
ví dụ như thì mình ví dụ như thầy giáo này, nhà truyền giáo này, thầy dạy này dạy kia ha. Đó, và thì anh cũng nói mình hiện tại là anh đang làm thầy giáo ha. Sau khi luận bài luận của anh xong thì anh cũng có nói rằng hiện tại thì anh đang làm nhà thầy giáo. Ở đây á, nếu mà anh nghiên cứu về vấn đề tâm linh á, thì nó cũng sẽ rất là thuận đó. Có năng khiếu á. Thì theo những cái nghề nghiệp mà liên quan đến truyền đạt lại tư tưởng á, thì rất là dễ thành công. Ngoài ra gò hỏa tinh dương cũng có nhiều cái vân tam giác á, thì thể hiện anh cũng dễ tham gia vào các hoạt động ngoài xã hội ha. Đây này, cái gò này. Đấy, nó xuất hiện nhiều. Cái này nó gần như đóng thành cái hình ngôi sao ha, nhưng mà mình đã xem rất là kỹ, nó chưa hoàn chỉnh thành một cái hình ngôi sao nên nó không có được tính ha. Nó vẫn còn thiếu. Đó. Ở đây cái đường vận mệnh của anh bắt đầu từ khá là cao đây. Đấy, nó đi thẳng lên này. Đó. Để mình vẽ xong hết rồi mình sẽ nói tiếp nha. Thì ở đây cái đường định mệnh của anh ở đây nó xuất phát từ khá là cao, là cái đường màu xanh này nhá. Khởi điểm ở cái đường vận mệnh này nó có cái vân lục hoa này. Đây. Mình vẽ màu xanh lá nha. Có nhìn kỹ không ạ? Thì trong cái sách tướng số cổ của người xưa thì đây sẽ gọi là cái vân lục hoa nha. Đó. Nó có 6 cánh. Thì ở đây cái vân lục hoa này mà nó xuất hiện đó, thì nó sẽ có ý nghĩa là thời trẻ một bước lên quan, về già càng được hưởng phú quý ha. Mà ở đây cái đường vận mệnh rõ ràng này, chạy lên thẳng cái gò thổ tinh, thì nó thể hiện rằng anh có một cái công việc chính rất là ổn định, bắt đầu từ những cái năm mà anh bắt đầu lập nghiệp từ 25, 26 và anh sẽ làm xuyên suốt đến ngoài 65 tuổi đây. Đấy. Giai đoạn từ 45 này cho đến 65 thì nó sẽ càng ngày càng tốt. Và ở đây cái gò mộc tinh này, đây cái gò mộc tinh của anh đây này. Đấy. Nó khá cao và đầy này, nó còn có những cái ô vuông nữa. Đấy. Đó. Đường công danh lại chạy thẳng này, đây đường công danh là đường màu cam này, chạy thẳng rõ lên cái gò thái dương này. Đó. Thì nó sẽ thể hiện rằng ở trong cái công việc của anh á, anh sẽ có cái địa vị, có tiếng nói và sẽ đạt được thành công, được mọi người công nhận nha. Mà cái người mà có cái đường thái dương mà nó xuất hiện ở trên cái đường tâm đạo đi lên như này là những cái người mà có số thành công muộn nhá. Đó. Thành công thường đến muộn hơn so với những cái người khác đây. Đó. Ngoài ra ở đây anh còn có một cái đường thương mại này. Đấy. Cái đường thương mại là cái đường màu vàng này này. Đó. Ngoài ra hay còn gọi là ở đây là cái đường tiền tài á. Đó. Tuy nhiên cái đường tiền tài này của anh á, nó không có đi liền mạch mà nó cứ lại bị cắt liên tục ha. Bởi vì này cứ một đường mà nó bị đứt ra như vậy thì nó cũng sẽ thể hiện rằng trong đời mình sẽ dễ có những cái lúc mà mình phải gặp phải cái khó khăn ở trong cái việc kiếm tiền của mình á. Đó. Mà ở đây mình thấy nó cắt ở đây đến 1, 2, tổng cộng là 3 lần nhá. Đó. Thì càng về hậu vận ngoài 45 tuổi thì cái đường tài vận nó sẽ càng tốt. Ngoài ra ở đây anh cũng có thêm những cái nguồn thu nhập phụ từ những cái năm 28, 29 cho đến 45 tuổi. Vào các năm 25, 27, 31, 33, 40, 48, 50, 53, 55, 56 và 59 thì chủ sẽ có những cái khó khăn hoặc là có những cái sự thay đổi. Thay đổi đây có thể là thay đổi về công việc này, hoặc là thay đổi về vị trí địa lý này nha, hoặc thậm chí là có thể là thay đổi về cái công việc của bản thân mình luôn. Đó. Và sự thay đổi ở đây là nó sẽ có liên quan cả đến công việc chính và công việc phụ.
Giai đoạn 32, 33, 41, 42, 55 và 56 thì anh sẽ có những cái thành công và thu về những cái khoản tài lộc lớn cho bản thân mình ha. Đây này, đây, có rất là nhiều khi anh ấy thu được về được cho mình những cái tài lộc đây. Đó, liên tiếp luôn. Đó. Tuy nhiên thì cũng phải chú ý những cái giai đoạn như mà 26, 27 này, 26 đến 27, 36, 37, 43, 49 thì rất là dễ có những cái sự thoát tài nên hạn chế cho vay mượn hoặc là đầu tư. Tuy cũng có cái sự thoát tài khá là nhiều nhưng tổng thể lại thì cái tài vận của anh vẫn khá là tốt. Và ở đây có khả năng là anh cũng có đầu tư bất động sản này, do hai gò ở bên cái gò đây, gò Thái Dương và cái gò gần cái gò Thổ Tinh này, đó, nó nổi trội cao đầy đặn này. Ngón tút của anh nó cũng khá là to đầy đặn luôn. Đấy. Nên khả năng là anh cũng có đầu tư ha. Đó. Ở đây anh có những cái đường, cũng có những cái đường thiên di này. Đấy. Đi xa này, ra ngoài dễ gặp quý nhân giúp đỡ. Tuy nhiên cũng do cái tính của mình khá là cương trực nên rất là dễ gặp những cái tiểu nhân phá hoại ở trong công việc nha. Đây này. Cũng không ít đâu, cũng nhiều nha. Đó, mình phải chú ý lại cái tính của mình một tí. Về hôn nhân và tình cảm ở đây thì anh có cái đường tâm đạo sâu đậm thì nó cũng thể hiện rằng cái tâm tư tình cảm của mình nó khá là sâu sắc. Cuối đường tâm đạo chia làm hai nhánh, một nhánh đậm kéo dài áp sát đường đây chí đạo này, còn một nhánh thì nó có xu hướng về cái gò mộc tinh á. Thì nó cũng sẽ thể hiện rằng là trong cái vấn đề mà xử lý thì anh rất là dễ xử lý theo cảm tính. Lý trí dễ bị tình cảm chi phối. Đoạn đầu đường tâm đạo thì xuất hiện những cái đường hình đây, những cái hình tam giác này, rồi những cái hình vân đảo này, thì nó cũng sẽ thể hiện là cái đường tình cảm của anh nó không có thuận lợi. Rất là nhiều những cái gánh nặng trong tâm tư tình cảm bị kèm nén ở trong lòng. Ở đây ha, ở đây là mình thấy này, đây. Bạn thấy thấy là cái đường hôn nhân của anh ấy khá là mờ. Anh ấy vẫn có cái đường hôn nhân nha. Đây. Nhưng mà nó rất là mờ. Đó. Nó rất là mờ. Thậm chí nó còn bị đứt nữa. Đấy. Những người mà có đường hôn nhân quá là mờ nhạt, và như mình có phân tích lúc nãy, cái cung cấn của anh ấy bị khá là nhiều những cái đường cắt phá, thì nó cũng sẽ thể hiện là khó kết hôn ha. Thì khó kết hôn và duyên phận vợ chồng khá là mỏng, chứ cũng giống như là cái duyên phận với con cái vậy đấy. Vậy thì anh cũng có nói là năm nay anh 50 tuổi nhưng mà vẫn chưa lấy vợ ha. Đó, ở đây thì mình vẫn thấy rằng là anh có đường hôn nhân. Nhưng mà nếu mà cái giai đoạn này mà anh đã 50 tuổi mà anh vẫn chưa kết hôn thì anh đã bỏ qua mất hai cái mối nhân duyên này rồi nha. Đó, một cái mối nhân duyên thì nó trước năm 23 tuổi, và một cái mối nhân duyên là từ khoảng 25 cho đến 30 tuổi là đã bỏ lỡ mất rồi ha. Vẫn có đường này thì nó cũng thể hiện rằng cũng có những cái mối tình nhưng mà những cái đường này nó khá mờ, thì chủ là cái tình cảm nó cũng không có được sâu đậm nha, nên cũng không để tiến tới hôn nhân được. Thì ở đây nhận xét chung lại cái bàn tay của anh thì về cái đường tài vận và cái sự nghiệp thì sau này nó sẽ khá là tốt. Tuy nhiên cái đường tình cảm của anh lại khá là buồn, thì rất đáng tiếc cho anh. Nhưng mà em tin rằng mọi điều mà được tạo hóa sắp đặt đều rất là công bằng. Không có được điều này thì sẽ có những cái điều khác. Một lần nữa chúc anh luôn mạnh khỏe và thành công. Video đến đây mình sẽ kết thúc. Thì xin hẹn các bạn ở những cái video tiếp theo. Xin chào tạm biệt các bạn.